Sao Mộc là hành tinh khổng lồ, sở hữu vết đỏ lớn, cơn bão nổi tiếng nhất hệ mặt trời, cùng những dải màu đặc trưng không thể nhầm lẫn. Và trong rất nhiều thời điểm, nó là một trong những thiên thể sáng nhất trên bầu trời đêm, chỉ kém mặt trăng và sao Kim. Nhưng, đó mới chỉ là lớp vỏ bên ngoài. Nếu tôi nói với bạn rằng, sao Mộc không chỉ đang quay quanh mặt trời, mà là cùng mặt trời quay quanh một điểm chung, bạn có tin không? Hoặc rằng sao Mộc cũng có một hệ vành đai mờ ảo như sao Thổ, chỉ là quá tàng hình để ta thấy bằng kính thường. Và dưới lớp mây đủ màu kia là một thế giới cực đoan, nơi vật chất cư xử theo cách chúng ta không gặp trên trái đất, thậm chí có những mô hình dự đoán có thể tồn tại mưa kim cương. Trong video này, chúng ta sẽ cùng nhau đi từ những điều tưởng như ai cũng biết, đến những bí ẩn mà khoa học chỉ mới hiểu rõ hơn nhờ các sứ mệnh hiện đại. Có những chi tiết sẽ khiến bạn khó tin, nhưng lại được đo đạc và kiểm chứng bằng dữ liệu thật. Bắt đầu ngay thôi. Sao Mộc là hành tinh thứ 5 tính từ mặt trời, nằm ở rìa ngoài của vùng hành tinh đá, ngay sau vành đai tiểu hành tinh. Khoảng cách trung bình của nó tới mặt trời vào khoảng 5,2 đơn vị thiên văn, tức gần 778 triệu km. Ở khoảng cách ấy, ánh sáng mặt trời yếu đi rất nhiều, nhưng sao Mộc vẫn nổi bật trên bầu trời. Đó là do kích thước khổng lồ. Đường kính của sao Mộc lớn hơn trái đất khoảng 11 lần, và thể tích đủ để chứa hơn 1.300 trái đất. Một phép so sánh để dễ hình dung, nếu trái đất là một quả nho, thì sao Mộc sẽ to bằng một quả bóng rổ. Nhưng điều đặc biệt hơn là tốc độ quay của nó. Sao Mộc tự quay quanh trục chỉ trong khoảng 9 giờ 56 phút, chưa tới nửa ngày trái đất. Đây là hành tinh tự quay nhanh nhất hệ mặt trời. Và khi một khối cầu khổng lồ quay nhanh đến mức đó, nó không thể giữ hình dạng tròn hoàn hảo nữa. Sao Mộc bị kéo phình ra ở xích đạo và bị ép dẹt ở hai cực. Vì vậy, nó có hình dạng bẹt rõ rệt, đường kính xích đạo lớn hơn đường kính cực khoảng vài nghìn km. Mặc dù tốc độ tự quay rất nhanh, nhưng sao Mộc mất gần 11,86 năm trái đất để hoàn thành một vòng quỹ đạo quanh mặt trời. Và khi một hành tinh to đến mức bị chính tốc độ quay bóp bẹt, câu hỏi tiếp theo gần như không thể tránh, nó nặng đến mức nào? Sao Mộc có khối lượng gấp khoảng 318 lần trái đất và gấp 2,5 lần tổng khối lượng của tất cả các hành tinh còn lại trong hệ mặt trời cộng lại. Để hiểu rõ hơn về sức ảnh hưởng của khối lượng khổng lồ này, hãy nhìn vào vai trò của nó trong quá trình hình thành hệ mặt trời. Có mô hình khoa học cho rằng trong quá trình hình thành, sao Mộc đã lấy phần lớn lượng vật chất xung quanh nó. Điều đó lý giải vì sao sao Hỏa lại nhỏ như vậy. Nó không thể phát triển lớn vì sao Mộc đã cướp vật liệu. Vì sao lại có vành đai tiểu hành tinh thay vì một hành tinh lớn? Vì sao các hành tinh đá trong hệ mặt trời nhỏ hơn nhiều so với các siêu trái đất mà chúng ta thấy ở các hệ sao khác? Và khi một vật thể to và nặng như vậy chuyển động, nó không chỉ đơn giản quay quanh mặt trời. Ta thường tưởng hành tinh nhỏ quay quanh sao lớn và sao lớn đứng yên, nhưng thực ra cả hai cùng quay quanh một điểm chung gọi là tâm khối, barycenter. Với những cặp như trái đất, mặt trăng, tâm khối nằm bên trong trái đất nên ta không hề cảm nhận được. Nhưng với sao Mộc thì không, vì sao Mộc vừa nặng vừa ở khá xa, nên tâm khối giữa sao Mộc và mặt trời thậm chí có lúc nằm ngoài bề mặt mặt trời. Nên nếu có thể nhìn kỹ, bạn sẽ thấy mặt trời cũng lắc lư nhẹ theo sao Mộc, điều mà các nhà thiên văn dùng để tìm kiếm hành tinh ngoài hệ mặt trời. Nhưng điều thực sự làm các nhà khoa học thấy kinh ngạc không phải là kích thước hay khối lượng, mà là thành phần. Sao Mộc được tạo thành chủ yếu từ hydro và heli, giống y hệt mặt trời. Không phải ngẫu nhiên, cả hai đều sinh ra từ cùng một đám mây khí khổng lồ cách đây 4,6 tỷ năm. Nhưng điều kỳ lạ là sao Mộc phát ra nhiều nhiệt hơn lượng nhiệt nó nhận được từ mặt trời. Không giống các hành tinh đá như trái đất chỉ phản chiếu ánh sáng mặt trời, sao Mộc đang tự tỏa nhiệt từ bên trong do sự co lại chậm rãi của trọng lực ép các lớp khí. Các nhà khoa học tin rằng nếu sao Mộc nặng hơn khoảng 80 đến 85 lần, áp suất và nhiệt độ trong lõi nó sẽ đủ lớn để đốt cháy phản ứng tổng hợp hạt nhân, biến hydro thành heli. Nếu điều đó xảy ra, hệ mặt trời của chúng ta đã có hai mặt trời. Nói cách khác, sao Mộc nằm ngay trên ranh giới giữa một hành tinh và một ngôi sao. Thay vì trở thành một ngôi sao, sao Mộc mang trên mình một sứ mệnh đặc biệt hơn nữa, bảo vệ chúng ta. Chúng ta thường nghĩ sao Mộc chỉ là một hành tinh xa xôi, nhưng sự thật là sự tồn tại của chúng ta trên trái đất có thể phụ thuộc rất lớn vào người khổng lồ này. Với khối lượng khổng lồ, sao Mộc hoạt động như một máy hút bụi vũ trụ. Lực hấp dẫn của nó làm chệch hướng vô số sao chổi và tiểu hành tinh có khả năng lao vào trái đất. Từ trường của nó mạnh hơn của trái đất khoảng 20.000 lần, tạo ra một vùng tư quyền khổng lồ đến mức nếu ta nhìn thấy được, nó sẽ lớn hơn cả mặt trăng tròn trên bầu trời đêm. Năm 1994, sao chổi Shoemaker-Levy 9 vỡ thành nhiều mảnh và đâm sầm vào sao Mộc. Vụ va chạm giải phóng năng lượng tương đương hàng triệu quả bom nguyên tử. Các vết sẹo tối trên bề mặt sao Mộc lớn hơn cả trái đất.
Nếu không có sao mộc ở đó, quỹ đạo của sao chổi đó rất có thể đã hướng thẳng đến chúng ta. Và không chỉ một lần, các nhà thiên văn thường xuyên quan sát các vật thể bị kéo vào sao mộc, những thứ có thể đã trở thành kẻ giết khủng long tiếp theo cho trái đất. Có thể nói, sao mộc là người bảo hộ thầm lặng của trái đất. Sự kiện sao chổi Shoemaker-Levy 9 đâm vào sao mộc không chỉ chứng minh vai trò bảo vệ của nó, mà còn mang lại những bằng chứng có thể đảo ngược hoàn toàn những hiểu biết của chúng ta về hành tinh khổng lồ này. Shoemaker-Levy 9 là một khối băng đá khổng lồ, lao xuyên hệ mặt trời với tốc độ 216.000 km/h. Một sự trùng hợp thú vị là, trong một sự kiện hiếm hoi như vậy, NASA lại tình cờ có một tàu vũ trụ đang tiến đến sao mộc. Đó là Galileo, đặt theo tên nhà thiên văn đầu tiên quan sát sao mộc bằng kính viễn vọng. Tàu được phóng năm 1989, dự kiến đến nơi vào tháng 12 năm 1995, và trên đường tới, nó có một góc nhìn hoàn hảo về vụ va chạm. Những gì Galileo thấy là 21 cú đâm riêng rẽ trong 6 ngày, với mảnh lớn nhất giải phóng năng lượng tương đương 300 triệu quả bom nguyên tử, trở thành vụ nổ lớn nhất từng được ghi lại trên camera. Chúng để lại những lỗ đen khổng lồ trên tầng mây và hất tung những cột mảnh vỡ cao hàng nghìn km lơ lửng phía trên sao mộc suốt nhiều tháng. Đây là lần đầu tiên chúng ta nhìn thấy thứ nằm bên dưới lớp mây mà con người đã ngước nhìn say mê suốt hàng trăm năm. Điều thú vị nhất Galileo phát hiện ra lại là nước, rất nhiều nước. Giới khoa học bất ngờ. Từ đó, NASA đã bắt đầu một sứ mệnh mới với sao mộc, một con tàu được thiết kế riêng để truy tìm bản chất thật của hành tinh này. Sứ mệnh đó mang tên Juno. Trong nhiều thập kỷ, chúng ta tin rằng sao mộc có một lõi đá và băng nhỏ, đặc, nhưng dữ liệu từ tàu Juno đã vẽ nên một bức tranh hoàn toàn khác, một bí mật không ai ngờ tới. Lõi của sao mộc không giống bất cứ thứ gì chúng ta từng nghĩ, nó mờ và loãng. Thay vì là một quả cầu rắn riêng biệt, lõi dường như bị pha trộn và hòa tan vào lớp hydro kim loại lỏng bao quanh, trải dài ra gần một nửa bán kính hành tinh. Phát hiện này thách thức mọi mô hình về sự hình thành hành tinh mà chúng ta từng có. Nhưng bí ẩn còn trở nên kỳ lạ hơn. Sâu trong khí quyển của sao mộc, áp suất và nhiệt độ là cực hạn. Các nhà khoa học đưa ra giả thuyết rằng trong điều kiện khắc nghiệt đó, các phân tử metan bị phá vỡ, giải phóng các nguyên tử carbon. Khi carbon rơi xuống sâu hơn, chúng bị nén lại với nhau, đầu tiên thành than trì, và rồi thành kim cương rắn. Hãy thử tưởng tượng, những viên kim cương, có thể lớn bằng một viên đá dăm, rơi như mưa đá qua các lớp khí quyển. Và ở độ sâu còn lớn hơn nữa, nơi áp suất và nhiệt độ cao đến mức không tưởng, những viên kim cương này thậm chí có thể tan chảy, tạo thành những đại dương kim cương lỏng. Dù vẫn là giả thuyết, các mô hình vật lý ngày càng ủng hộ khả năng này. Gã khổng lồ của hệ mặt trời có thể đang che giấu một kho báu vượt xa mọi sự giàu có trên trái đất. Nhắc đến vành đai, ai cũng nghĩ ngay đến sao Thổ lộng lẫy. Nhưng bạn có biết sao mộc cũng có vành đai không? Vành đai sao mộc gần như tàng hình. Phải đến tận năm 1979, khi tàu vũ trụ Voyager 1 bay ngang qua, chúng ta mới vô tình phát hiện ra hệ thống vành đai mờ ảo này. Không giống như vành đai băng đá rực rỡ của sao Thổ, vành đai của sao mộc chủ yếu được tạo thành từ bụi. Các nhà khoa học tin rằng vật liệu này bị bắn ra từ các mặt trăng nhỏ bên trong nó, như Metis và Adrasti, khi chúng liên tục bị các vi thiên thạch bắn phá. Lực hấp dẫn khổng lồ của sao mộc sau đó giữ lớp bụi này lại, tạo thành một hệ thống 3 phần mờ nhạt. Những vành đai này mới đến nỗi bạn chẳng thể nào thấy chúng bằng kính thiên văn thông thường từ trái đất. Chúng chỉ lộ diện khi được mặt trời chiếu sáng từ phía sau, hệt như những hạt bụi nhảy múa trong một luồng sáng chiếu vào căn phòng tối. Nhưng sao mộc không chỉ có những mặt trăng nhỏ tạo vành đai, nó còn có 4 mặt trăng khổng lồ mà năm 1610, Galileo Galilei đã phát hiện ra bằng kính thiên văn tự chế. Đó chính là Io, Europa, Ganymed và Callisto, 4 mặt trăng Galileo. Khám phá này là bằng chứng đanh thép đầu tiên cho thấy không phải mọi thứ đều xoay quanh trái đất, giáng một đòn chí mạng vào thuyết địa tâm. Mỗi mặt trăng là một thế giới kỳ lạ. Io, thiên thể có hoạt động núi lửa dữ dội nhất hệ mặt trời, với hơn 400 ngọn núi lửa đang hoạt động. Europa có đại dương nước mặn ngầm dưới lớp băng, một trong những ứng cử viên sáng giá nhất cho việc tìm kiếm sự sống ngoài trái đất. Ganymed, mặt trăng lớn nhất hệ mặt trời, thậm chí còn lớn hơn cả sao Thủy. Callisto, bề mặt cổ xưa nhất trong hệ mặt trời, phủ đầy hố va chạm. Bí mật này cho thấy ngay cả những gã khổng lồ quen thuộc nhất vẫn còn cất giấu những chi tiết tinh tế và đầy bất ngờ. Tất cả những điều này mới chỉ là vài lát cắt về sao mộc. Một hành tinh khổng lồ suýt trở thành một ngôi sao, quay nhanh đến mức tự bóp bẹt chính mình. Một kẻ canh gác âm thầm, đủ sức bẻ quỹ đạo của những vật thể lang thang. Và sâu hơn nữa, dưới lớp mây mà chúng ta quen nhìn, là một thế giới nơi vật chất bị ép đến cực hạn,
nơi khoa học hiện đại vẫn đang ghép từng mảnh dữ liệu để hiểu cho đúng sao Mộc thực sự được xây như thế nào từ bên trong. Nhưng điều hay nhất là câu chuyện này chưa kết thúc. Mỗi vòng bay của các sứ mệnh hiện đại lại bóc thêm một lớp bí mật và mỗi câu trả lời lại mở ra thêm những câu hỏi mới. Liệu lõi mờ đó đến từ quá trình hình thành hay một cú va chạm cổ đại? Mưa kim cương là thực tế hay chỉ là một khả năng đẹp của vật lý? Europa có đang ẩn chứa sự sống đơn giản nào đó không? Nếu sao Mộc chỉ cần khác đi một chút, hệ mặt trời này và cả chúng ta có trở thành một điều gì đó hoàn toàn khác? Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để tiếp tục khám phá những bí ẩn của vũ trụ, vì trên bầu trời kia vẫn còn rất nhiều điều chúng ta chưa biết. Cảm ơn đã theo dõi. Hãy tiếp tục nhìn lên và không ngừng đặt câu hỏi.